đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc. Trước khi tìm hiểu sâu về một vấn đề nào đó, mình luôn phải trả lời câu hỏi vì sao trước. Vì sao tôi phải làm vậy? Không làm thì có sao không? Thì ở đây cũng tương tự như vậy. Trước khi đào sâu về nhạc phim, mình cần phải trả lời được câu hỏi vì sao phim ảnh cần có nhạc. Có rất nhiều nhà phê bình âm nhạc đã đưa ra câu trả lời cho câu hỏi này. Và tất cả câu trả lời đều đưa về một mối duy nhất, đó là nhạc phim sẽ tạo ra một ảo tưởng về sự hoàn hảo cho người xem. Ảo tưởng này được tạo ra bằng cách liên kết những thành phần khác nhau trong một bộ phim, tạo sự đồng cảm giữa khán giả với nhân vật trong phim. Qua đó, khiến khán giả tin rằng bộ phim là thật và chìm đắm hoàn toàn vào trong đó. Một bộ phim như vậy gồm nhiều khung hình, mỗi khung hình có nội dung khác nhau. Ví dụ như những khung hình mình đang xem đây nè, mỗi khung hình một nhân vật. Nhưng nếu thêm nhạc phim vào thì sẽ thành ra vậy. She may be the mirror of my dream, the smile reflected in a stream. She may not be what she may seem inside her shell. Nị thấy sự liên kết chưa nị? Từ những khung hình riêng lẻ, giờ mình đã có một câu chuyện tình có kết thúc có hậu rồi đó. Thì từ cái lý thuyết chung này nè, vào năm 1949, nhà soạn nhạc người Mỹ Aaron Copland, ông là một nhà soạn nhạc cổ điển mà cô đã từng nhắc đến trong series giới thiệu nhạc cổ điển đó, nị nhớ không? Thì Copland đã đưa ra 5 nhiệm vụ chính của nhạc phim mà các đạo diễn thường sử dụng. Nhiệm vụ đầu tiên là tạo ra một bối cảnh thuyết phục cho bộ phim. Và điển hình nhất là những bộ phim về đề tài cao bồi viễn Tây. Hoặc trong phim hoạt hình Phineas and Ferb, khi chuyển cảnh đến Trung Hoa thì âm nhạc sẽ chuyển theo như vậy. Oh, nuts! I'm standing on Baljeet's shoulders and I still can't see anything. Nhiệm vụ thứ hai của nhạc phim là tạo hiệu ứng tâm lý. Đầu tiên là tâm lý của nhân vật. Trong một cảnh phim, nhờ âm nhạc mà mình sẽ biết được nhân vật đang có tâm trạng như thế nào. Đồng thời, nhạc phim cũng tạo hiệu ứng tâm lý cho khán giả nữa. Điển hình là nhạc phim của những bộ phim kinh dị, gay cấn. Âm nhạc sẽ báo hiệu cho mình những hiểm nguy đang rình rập mà trên phim mình không thể nhìn thấy.
Đây là một trích đoạn trong bộ phim Hàm cá mập của đạo diễn Steven Spielberg. Nhờ có âm nhạc, mình vẫn biết được sự hiện diện của con cá mập ở đó, mặc dù phần lớn bộ phim khán giả không nhìn thấy hình ảnh của cá mập. Và nhiệm vụ thứ 3 của nhạc phim là tạo sự liên tục cho các cảnh phim, cũng như báo hiệu sự bắt đầu và kết thúc của một chuỗi hình ảnh. Điển hình như đoạn phim sau đây. Ngoài ra thì các đạo diễn cũng hay dùng âm nhạc để báo hiệu cho những đoạn hồi tưởng quá khứ. Ví dụ như đoạn sau đây trong bộ phim Citizen Kane. Giờ mình qua tiếp nhiệm vụ thứ 4 nha. Đó là báo hiệu một sự kết thúc hoành tráng. Sau đây là một ví dụ. Tell me when it's over! Một ví dụ khác nữa là những câu chuyện cổ tích của Disney. Và nhiệm vụ cuối cùng của nhạc phim là lấp đầy sự im lặng, lồng nhạc vào cho đỡ trống trải. Đơn giản vậy thôi. Giai điệu ở những đoạn này phải nhẹ nhàng và phải làm sao để khán giả quên đi sự hiện diện của âm nhạc trong cảnh phim luôn. I don't recall what I got for my first Christmas, and I don't know when I went on my first outdoor picnic, but I do remember the first time I heard the sweetest voice in the wide world. You can sit here if you want. I had never seen anything so beautiful in my life. She was like an angel. Well, you're gonna sit down, aren't you? Rồi, vậy là mình đã hiểu vì sao cần có nhạc phim rồi ha. Tuy nhiên mọi thứ đều có ngoại lệ. Thỉnh thoảng chẳng có đoạn nhạc nào được sử dụng cả. Im lặng là vàng. Giờ hãy cùng xem đoạn clip sau đây. Nị hãy chú ý tới sự chuyển đổi từ nhạc nền đến sự im lặng như thế nào nha. And then we can talk about completing the mission. Dr. Mann, listen to me. This is not about my life or Cooper's life. This is about all mankind. There is a moment. It is not. Rất bất ngờ và ấn tượng ha Nị. Sự im lặng đột ngột làm cảm giác căng thẳng lên tới đỉnh điểm. Và cũng đôi khi thay vì bổ trợ cho hình ảnh, một đoạn nhạc trái ngược hoàn toàn với nội dung sẽ được lồng vào
để gây ấn tượng mạnh với khán giả. Giờ, để kết thúc bài hôm nay nè, mình sẽ cùng xem một đoạn phim sau đây với bản nhạc What a Wonderful World của Louis Armstrong, được lồng vào khung cảnh tang thương của chiến tranh Việt Nam, đem lại một ấn tượng mạnh và đồng thời mang ý nghĩa châm biếm nữa. Giờ mình cùng xem nha. Special song going out to you right now. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They're really saying, I love you. I hear babies cry, I watch them grow. They'll learn much more than I never knew. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world. That was Louis B. Armstrong, the great Satchmo.